Đây là những cô gái dân tộc ở miền Móng Cái, Đông Bắc của Việt Nam, sát với biên giới với Trung Quốc. Tôi cứ nghĩ là họ đi hội hè, nhưng không phải, đó là trang phục truyền thống của họ. Tôi đến một cái chợ xã, chợ Đồng Văn, và cũng có những cô gái mặc đồng phục như vậy. Các bạn đi du lịch Quảng Ninh, nếu các bạn không đi vào biên giới thì có lẽ chưa đầy đủ. Và tôi đi đến văn hóa thôn Nà Tròn. Dĩ nhiên Quảng Ninh thì bạn phải đi Hạ Long, Đồ Sơn, nhưng vẫn còn những cái vùng dân tộc để cho chúng ta khám phá. Và tôi đi ngoài theo dọc đường tuần tra biên giới, bắt đầu từ cửa khẩu Móng Cái. Cửa khẩu Móng Cái là sát với biên giới với Trung Quốc. Ở đây có hai cửa khẩu, cửa khẩu hàng hóa và cửa khẩu về dân sự. Ở đây có một điểm đáng để xem, đó là góc Thượng Hải. Người ta xây một khu phố mà chưa có người ở, giống như ở Thượng Hải vậy. Các bạn thấy nó khá đẹp, giống như ở phía Trung Quốc, các lồng đèn và các màu đỏ đặc trưng của người Hoa. Và đây là phố Thượng Hải. Chúng tôi bắt đầu ở Móng Cái, rồi đi dọc theo đường tuần tra biên giới, đi lên cửa khẩu Bắc Phong Sinh. Và đây chính là đường vành đai biên giới. Ở phía sau lưng chúng tôi là Trung Quốc, cách vị trí tôi đứng chừng khoảng 100 mét. Cái đường vành đai biên giới này, đây là biên giới Việt Nam và Trung Quốc. Bên rằng trái xanh xanh trên đó, cách đây khoảng 100 mét chính là con đường vành đai biên giới này. Người ta đầu tư khá chuẩn chu, hai bên đường tương đối vắng vẻ, vì đây là vùng biên giới. Những cánh đồng nhỏ dọc theo vách núi và những ngọn núi đằng xa rất là thơ mộng. Chúng tôi đi vào sáng sớm, và đây là một con sông biên giới. con sông này là con sông chia đôi Việt Nam và Trung Quốc. Và các bạn đã nghe tiếng pháo ở bên phía của Trung Quốc. Tôi không hiểu đó là gì. Chúng tôi chỉ có khoảng một con sông. Và đây là chiếc thuyền của phía Trung Quốc. Đó, chiếc thuyền là phía bên Trung Quốc, người Trung Quốc. Đó. Đây là cái bản mốc 13 ở biên giới. Nó thuộc Ủy ban Nhân dân xã Quảng Đức, bản mốc 13. Móng Cái. Đúng rồi. Đây là khu kinh tế quốc phòng Bình Liêu, trạm y tế bản mốc 13. Đi dọc theo đường tuần tra biên giới thì các bạn sẽ thấy những con đường như thế này và những cái bản làng như các bạn vừa thấy đó. Ở đây dọc theo đường tuần tra biên giới này sẽ có những điểm mốc, tức là những cái cắm mốc phân định ranh giới Việt Nam và Trung Quốc. Nó rất gần với con lồ này, thậm chí chỉ cách khoảng 10 mét nữa thôi. Tôi đi sâu vào một cái bản ở sát biên giới, và tiếp tục chúng tôi đi về một khu di tích lịch sử quốc gia Pò Hèn. Lịch sử quốc gia Pò Hèn ở ngay ở Móng Cái, cách một con sông bên kia là Trung Quốc. Và tôi đang đi vào ở đây. Khu di tích lịch sử quốc gia Pò Hèn này năm 1979, khi Trung Quốc tấn công qua, thì ở đây là một đồn biên phòng, đồng thời một khu dân cư, và những người chiến sĩ biên phòng đó và những cán bộ ở đây đã chiến đấu trong một ngày, và dĩ nhiên là không có thể thắng được một cái đội quân rất lớn của Trung Quốc.
và tất cả đều chết. Có khoảng hơn 73 liệt sĩ ở đây. Và đây là cái đài tưởng niệm, bia tưởng niệm quốc gia Pohen. Ở đây quang cảnh rất là đẹp, rất yên tĩnh. Khi tôi đến thì tôi thấy rằng cái cảnh bình yên. Pohen bây giờ cũng trở thành một khu di tích. Đây là danh sách các liệt sĩ hy sinh tại Pohen. Ngày hy sinh đây là ngày 17 tháng 2 năm 1979, tức là cái ngày Trung Quốc xâm chiếm Việt Nam. Đây tôi cho các bạn thấy đó, ngày hy sinh là ngày 17 tháng 2. Tất cả coi như là một ngày hy sinh tập thể. Bộ đội ở đây thì người Quảng Ninh là chính, nhưng mà vẫn có những nơi khác nữa. Các bạn thấy đó, quê quán Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình. Tôi nghĩ rằng ở đây mà buổi sáng là rất là đẹp. Tôi đến vào đây vào buổi trưa, không gian cũng khá yên tĩnh. Và chỉ có chúng tôi là 2 người khách ở phía Nam ra mà thôi. Mà hình như là bữa nay chỉ có vắng khách, chỉ có chúng tôi mà thôi. Và khu tưởng niệm này cũng khá đẹp. Nó nằm sát ngay với biên giới của Trung Quốc. Nó cách nhau một con sông. Có lẽ đất của Trung Quốc cách đây khoảng chưa đến 1 cây số. Ở đây có một số liệt sĩ hy sinh vào những năm 80, 85. Có nghĩa là vị trí này là một vị trí vẫn là xung đột giữa Việt Nam và Trung Quốc. Còn đài đắt số là ngày 17 tháng 2 năm 1979, tức là ngày Trung Quốc xua quân qua Việt Nam. Lại là một cột mốc biên giới nữa, nó cách đường lộ khoảng chừng 20 mét mà thôi. 347. Nhưng mà nó từ năm 2001 cho đến năm. Đúng. Đây là khu cột mốc 1347. Bên kia cách khoảng 100 mét, chưa đến 100 mét là phố xá của Trung Quốc. Đây các bạn thấy đó, phố xá của Trung Quốc. Đó là một cái thị trấn nhỏ của Trung Quốc. Đó có cái cờ của Trung Quốc vậy đó. Và đây là cột mốc Việt Nam 1347. Tôi đứng trên chỗ Bắc Phong Sinh, tức là một cái cửa khẩu biên giới giữa Móng Cái và Trung Quốc. Và các bạn thấy đó, bên kia đó là cửa khẩu của Trung Quốc. Và có các chữ tàu, chữ Trung Quốc ở trên một cái dãy nhà đó. Đó là Trung Quốc. Và dưới đây là một con sông nhỏ bé, và là gọi là cái biên giới tự nhiên của Việt Nam và Trung Quốc. Tôi đi đến cửa khẩu Bắc Phong Sinh. Đây là cửa khẩu Bắc Phong Sinh. Mỹ Hồng nữa hả? Đây là hàng quán ở ngay ở cửa khẩu. Đây là đồn biên phòng Quảng Đức ở cửa khẩu Bắc Phong Sinh. Một buổi sáng đi dọc đường tuần tra biên giới, thăm các cửa khẩu và đi vào các bản làng và đến các khu của người dân tộc, tôi thấy cũng khá thú vị. Video của chúng tôi đến đây là chấm dứt. Hy vọng các bạn ủng hộ chúng tôi. Cảm ơn các bạn nhiều.